Đất nước Việt Nam đang trong giai đoạn sắp xếp đơn vị hành chính, sáp nhập tỉnh thành trên cả nước. Dự kiến sẽ còn 34 tỉnh thành, trong đó vùng đồng bằng sông Cửu Long sau khi sáp nhập có tên gọi mới gồm tỉnh Đồng Tháp, tỉnh Vĩnh Long, tỉnh An Giang, tỉnh Cà Mau và thành phố Cần Thơ. Tổng Bí thư Tô Lâm đã nói, đất nước Việt Nam chính là quê hương, phải vượt qua tâm lý vùng miền sau khi sáp nhập tỉnh thành. Tỉnh An Giang và tỉnh Kiên Giang sẽ về chung một nhà, nhưng hiện nay đường xá kết nối còn hạn chế, nhỏ hẹp. Có thể sau này cơ quan chức năng của tỉnh An Giang mới sẽ làm đường nâng cấp, mở rộng các trục đường kết nối Long Xuyên với Rạch Giá, Châu Đốc, Hà Tiên, Chi Tôn, Hòn Đất. Từ bây giờ, chúng ta phải hiểu là đề án sắp xếp, sáp nhập chỉ thay đổi tên gọi đơn vị hành chính. Hiện trạng đất đai, nhà cửa, cầu đường, con người và công việc hàng ngày của bà con cô bác mình vẫn còn đó, chứ không phải sáp nhập là biến mất khỏi trái đất, tan biến trong mai đây. Tỉnh An Giang mới có diện tích hơn 9.000 km² với dân số khoảng 3,7 triệu người, đứng đầu các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long về dân số sau khi sáp nhập. Video chúng ta đang xem tôi sẽ thống kê về hạ tầng giao thông của tỉnh An Giang và tỉnh Kiên Giang sau khi sáp nhập lại sẽ có những gì. Áp lên bản đồ địa lý. Về giao thông đường bộ sẽ có 7 con đường quốc lộ gồm đường quốc lộ 80, quốc lộ 80B, quốc lộ 91, quốc lộ 91C, quốc lộ 61, quốc lộ 63 và quốc lộ N1. Sẽ có 4 con đường cao tốc gồm đường cao tốc Cần Thơ Cà Mau, đường cao tốc Lộ Tẻ Rạch Sỏi, đường cao tốc Châu Đốc Cần Thơ Sóc Trăng và đường cao tốc Hà Tiên Rạch Giá Bạc Liêu, và sẽ có hơn 30 con đường tỉnh lộ. Hiện nay quốc lộ 80 đường Thoại Sơn Phi Thông, đường Thoại Sơn Mỹ Hiệp Sơn, đường Nam Thái Sơn và đường Chi Tôn Bàm Rầy, đường quốc lộ N1. Đây là các tuyến đường chính kết nối tỉnh An Giang và tỉnh Kiên Giang. Cuối tháng 12 năm 2025 sẽ thông xe đường cao tốc Cần Thơ Cà Mau, và đến tháng 7 năm 2026 sẽ hoàn thành đường cao tốc Châu Đốc Cần Thơ Sóc Trăng tại địa phận tỉnh An Giang. Về hệ thống giao thông đường thủy, hai tỉnh An Giang và Kiên Giang có rất nhiều dòng sông và kênh sáng kết hợp với nhau, như dòng kênh Cái Sắn, kênh Rạch Giá Hà Tiên, kênh Rạch Giá Long Xuyên, kênh Tám Ngàn, kênh Ba Thê và kênh Vĩnh Tới. Về hệ thống giao thông đường biển, đường hàng không sẽ có sân bay Rạch Giá và sân bay Phú Quốc, hai bến cảng hành khách, có cửa khẩu quốc tế Hà Tiên, có cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên và có 2 cửa khẩu quốc gia. Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã ký quyết định số 759 ngày 14 tháng 4 năm 2025 đề án sắp xếp tổ chức lại đơn vị hành chính các cấp và xây dựng mô hình tổ chức chính quyền địa phương 2 cấp. Theo đề án, sáp nhập tỉnh Kiên Giang và tỉnh An Giang thành tỉnh mới có tên gọi là tỉnh An Giang. Trung tâm hành chính đặt tại thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang hiện nay. Riêng đối với thành phố Phú Quốc của tỉnh Kiên Giang, cấp có thẩm quyền đã đồng ý chủ trương tách xã Thổ Châu thuộc thành phố Phú Quốc để thành lập một viện riêng. Theo đó, nghiên cứu thành lập 2 đặc khu Phú Quốc và Thổ Châu. Tỉnh Kiên Giang có tốc độ tăng trưởng kinh tế khá cao. Trong những năm trở lại đây, kinh tế của Kiên Giang phát triển theo hướng đa ngành với nông nghiệp, lâm nghiệp, thủy sản, công nghiệp xây dựng và dịch vụ. Kiên Giang là một trong những tỉnh có sản lượng khai thác và nuôi trồng thủy sản lớn cả nước. Tỉnh có thế mạnh về du lịch đứng đầu vùng đồng bằng sông Cửu Long, nổi bật là du lịch Phú Quốc. Và tỉnh có nhiều tiềm năng phát triển kinh tế, vị trí thuận lợi cho giao lưu kinh tế, thu hút vốn đầu tư trong và ngoài nước. Và hiện nay tỉnh đang tập trung triển khai hạ tầng kinh tế biển để trở thành một trung tâm kinh tế biển lớn mạnh và có vị trí đặc biệt quan trọng về quốc phòng an ninh với đường biên giới trên bộ và trên biển. An Giang là một trong những tỉnh trọng điểm về sản xuất nông nghiệp của vùng đồng bằng sông Cửu Long, đặc biệt là lúa gạo, thủy sản và cây ăn trái. Với đường biên giới dài giáp với Campuchia, giao lưu kinh tế vùng biên giới đóng vai trò quan trọng tạo động lực phát triển cho tỉnh An Giang. Đây là nơi có nhiều di sản, giá trị lịch sử và văn hóa to lớn, minh chứng cho một nền văn minh cổ xưa, có nhiều lễ hội truyền thống đặc sắc cùng với nhiều địa điểm du lịch tâm linh. Tỉnh An Giang thu hút đông đảo khách du lịch hành hương, có tiềm năng lớn cho du lịch sinh thái, khám phá thiên nhiên. An Giang cũng là tỉnh có vị trí biên giới quan trọng giáp với Campuchia, có vai trò trong việc đảm bảo an ninh quốc phòng. Trong tương lai, tỉnh An Giang mới sau khi sáp nhập sẽ có nhiều cơ hội lợi thế hơn nữa để phát triển kinh tế, đẩy mạnh các thế mạnh về du lịch, nông nghiệp, nuôi trồng thủy sản, dịch vụ du lịch.